Trong thông báo mới, Boeing cho biết đã phát hiện một lỗi mới trong phần mềm của dòng Boeing 737 MAX hiện đang bị cấm bay trên toàn cầu. Hãng này đang thực hiện các quy trình cập nhật cần thiết và làm việc với cơ quan hàng không dân dụng Mỹ về những thay đổi của hãng. Boeing khẳng định ưu tiên cao nhất là đảm bảo mẫu 737 MAX sẽ an toàn và đáp ứng mọi yêu cầu của cơ quan quản lý trước khi trở lại phục vụ. Tuy nhiên, thông báo không nêu cụ thể lỗi mới phát hiện. Trong khi đó, một nguồn tin khác cho biết, lỗi mới phát hiện khiến cho phần mềm khác trên máy bay bị vô hiệu hóa trong quá trình khởi động máy bay. Boeing phát hiện ra vấn đề mới trong một lần đánh giá kỹ thuật hồi tuần trước. Nguồn tin này cũng cho biết đây là một lỗi nhỏ, sẽ không ảnh hưởng tới kế hoạch đưa máy bay phục vụ trở lại. Hiện Boeing và cơ quan hàng không dân dụng Mỹ đang đánh giá quá trình điều chỉnh hệ thống điều khiển bay tự động MCAS trên 737 MAX, được cho là nguyên nhân chính dẫn tới hai tai nạn máy bay thảm khốc hồi tháng 10 năm 2018 và tháng 3 năm 2019, khiến hơn 300 người thiệt mạng.